Loét hành đại tràng là căn bệnh rất là thường gặp. Các triệu chứng của loét hành đại tràng thì nó thường không rầm rộ và có khá nhiều các trường hợp có các cái ổ loét cong, tức là hoàn toàn không có các triệu chứng. Tuy nhiên, các cái biến chứng của nó thì rất là nguy hiểm, như là biến chứng chảy máu, biến chứng thủng hay là biến chứng hẹp hành đại tràng, hẹp tá tràng. Hôm nay bọn mình sẽ giới thiệu với các bạn về căn bệnh này, loét hành đại tràng, loét tá tràng. Xin mời các bạn. Tá tràng là đoạn ruột nó kết nối ở phía trên với dạ dày qua lỗ môn vị, và phía dưới thì nó kết nối với lại hõng tràng. Đây là đoạn ruột mà nó có phần đầu phình to ra và chúng ta gọi đó là hành tá tràng. Phần lớn các trường hợp loét tá tràng, trên 90% các trường hợp loét tá tràng nó xảy ra ở vùng hành tá tràng này. Chính vì vậy mà nói đến căn bệnh loét tá tràng thì đa số mọi người sẽ hình dung ra ngay đó là cái vấn đề loét hành tá tràng. Loét hành tá tràng có cơ chế bệnh sinh cũng giống như là loét dạ dày, đó là sự mất cân bằng giữa các yếu tố tấn công và các yếu tố bảo vệ. Các yếu tố tấn công chính gây ra loét hành tá tràng đó chính là cái axit chlorhydric và cái pepsin ở trong dịch vị của dạ dày. Thế còn yếu tố bảo vệ đó chính là cái lớp màng dày thành phần gồm rất nhiều cái bicarbonat do các tế bào biểu mô của hành tá tràng tiết ra. Nguyên nhân gây ra bệnh thì hay gặp nhất đó là tình trạng nhiễm khuẩn HP. Trước đây thì người ta thấy rằng cái tình trạng nhiễm khuẩn HP nó chiếm tới trên 99% các trường hợp loét hành tá tràng. Thế ngày nay thì cái tỷ lệ mà loét hành tá tràng do HP nó giảm hơn, tuy nhiên vẫn ở mức rất là cao. Nguyên nhân hay gặp nữa đó là cái tình trạng sử dụng các thuốc giảm đau chống viêm không steroid. Các thuốc giảm đau chống viêm này nó sẽ gây suy giảm cái lớp màng nhầy bảo vệ. Một nguyên nhân hay gặp nữa đó là tình trạng các cái đồ ăn như là các cái đồ chua, đồ cay, và một nguyên nhân nữa hay gặp đó là cái tình trạng căng thẳng, stress kéo dài. Những tình trạng rối loạn tâm lý này nó sẽ gây ra những cái xung động thần kinh làm tăng tiết dịch axit ở dạ dày. Rượu, bia và các cái chất kích thích nó cũng là một cái nguyên nhân nó sẽ làm tăng tiết dịch axit ở dạ dày. Triệu chứng của loét hành tá tràng, loét tá tràng nó thường không rầm rộ và nó rất là đa dạng. Thậm chí có nhiều trường hợp ổ loét nó không có triệu chứng, là những ổ loét câm. Chỉ khi có những dấu hiệu của biến chứng thì người bệnh mới phát hiện ra. Các cái triệu chứng thường gặp nhất đó là triệu chứng đau bụng. Đau bụng trong loét tá tràng nó thường đau âm ỉ, và vị trí đau thường đau ở vùng trên rốn hoặc là vùng thượng vị. Tính chất đau nó thường liên quan đến bữa ăn. Khi xa bữa ăn thì đau, và khi ăn vào thì nó đỡ đau. Sau khi ăn vào xong thì cơn đau nó dịu đi, nhưng 2-3 tiếng sau thì cơn đau nó xuất hiện trở lại, làm cho người bệnh không thể chịu được. Ngoài ra thì có các cái triệu chứng hiếm gặp và nó không đặc hiệu khác, như là các triệu chứng sốt ruột, hoặc là đôi khi có những cái triệu chứng mà đầy bụng, khó tiêu, hay là những triệu chứng ợ chua, ợ hơi cũng có thể gặp. Khi có các biến chứng thì tùy thuộc vào biến chứng mà các cái triệu chứng nó có biểu hiện khác nhau. Như ví dụ như là cái biến chứng chảy máu thì người bệnh có thể là xuất hiện nôn ra máu, đi ngoài phân đen, hoặc là những trường hợp mà loét hành tá tràng, loét tá tràng gây thủng thì triệu chứng của thủng tầm rỗng biểu hiện rất là rầm rộ, đau bụng đột ngột, khởi phát đột ngột, bụng cứng như gỗ, và nếu không cấp cứu kịp thời có thể nguy hiểm đến tính mạng người bệnh. Còn những trường hợp mà loét hành tá tràng lâu ngày nó gây biến chứng hẹp tá tràng, hẹp môn vị thì các cái triệu chứng suy kiệt rất là rõ, bụng lõm lòng thuyền, lắc óc ách, rồi tình trạng người bệnh rất là suy kiệt. Trước đây khi nội soi tiêu hóa chưa phát triển thì để chẩn đoán loét tá tràng, loét hành tá tràng chủ yếu chúng ta dựa vào lâm sàng điển hình và chúng ta chụp X-quang có cản quang. Hình ảnh loét hành tá tràng, loét tá tràng trên phim chụp X-quang đó là các cái ổ đọng thuốc. Ngày nay thì với sự phát triển vượt trội của nội soi dạ dày, nội soi tiêu hóa thì việc chẩn đoán loét dạ dày, loét hành tá tràng rất là dễ dàng. Nội soi dạ dày sẽ giúp chúng ta chẩn đoán chính xác có loét hay không có loét. Ngoài ra nó còn giúp chúng ta can thiệp, chúng ta có thể sinh thiết niêm mạc dạ dày để tìm xem có bị nhiễm khuẩn HP hay không. Chúng ta có thể can thiệp các cái biến chứng nếu có, như là kẹp clip hay tiêm cầm máu đối với các biến chứng chảy máu, hay chúng ta có thể nong hoặc là đặt stent đối với các trường hợp hẹp tá tràng, hẹp hành tá tràng do loét. Các cái can thiệp của nội soi này rất nhiều ưu việt, làm cho người bệnh rất ít các biến chứng và cái hiệu quả điều trị tương tự như phẫu thuật. Loét tá tràng là tình trạng tổn thương ở lớp niêm mạc và lớp dưới niêm mạc của hành tá tràng với diện tích nó phải trên 5 mm
nó làm lộ cái bề mặt của tổ chức ở dưới niêm mạc và thường là giả mạc nó sẽ bám. Tùy theo cái giai đoạn mà tổn thương mà người ta chia loét hành đại tràng cũng tương tự như là loét ở dạ dày thành 3 giai đoạn chính. Đó là giai đoạn là ổ loét đang hoạt động, giai đoạn ổ loét đang liệt sẹo và giai đoạn ổ loét tạo sẹo. Ở giai đoạn ổ loét đang hoạt động thì đáy của ổ loét có rất nhiều cái tổ chức giả mạc và các tổ chức hoại tử, thậm chí là có những cái tổ chức xuất huyết. Bào ổ loét thì thường phù nề và phì đại và gồ cao hơn bề mặt niêm mạc xung quanh, và niêm mạc sung huyết rất là nhiều, rất dễ chảy máu khi máy soi chạm vào. Đến giai đoạn ổ loét đang liệt sẹo thì cái tổ chức giả mạc ở đáy ổ loét nó sẽ giảm đi và bào ổ loét thì nó đã phát triển các cái tổ chức hạt, các tổ chức biểu mô tân tạo nó sẽ phát triển từ cái bào ổ loét lan vào đáy ổ loét và nó làm cho cái ranh giới của cái ổ loét nó sẽ không rõ với lại cái khu vực niêm mạc lành. Đến giai đoạn ổ loét là tạo sẹo thì lúc này thì đáy ổ loét đã hoàn toàn không còn những tổ chức giả mạc mà thay thế bằng những cái tổ chức hạt. Có thể đó là các tổ chức hạt đỏ hoặc đó là cái sẹo xơ trắng. Và niêm mạc xung quanh nó sẽ bị co kéo về phía sẹo loét, nó sẽ có thể gây ra tình trạng biến dạng môn vị, biến dạng hành đại tràng và thậm chí nó có thể gây hẹp hành đại tràng. Một đơn thuốc chuẩn để điều trị loét dạ dày, loét hành đại tràng luôn luôn bao gồm các thuốc giảm tiết dịch axit ở dạ dày. Đó có thể là các thuốc ức chế bơm proton như là omeprazole, pantoprazole, rabeprazole, esomeprazole, và có thể dùng các thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày như là gastropungit, fosfaluzole. Nếu có nhiễm khuẩn HP thì bắt buộc phải dùng kháng sinh để diệt HP. Ngoài ra các cái thuốc giảm những cái căng thẳng, những cái stress để cắt các cái xung động căng thẳng từ vỏ não xuống cũng cần được chỉ định. Một liệu trình điều trị với các trường hợp loét ở hành đại tràng có thể kéo dài đến 4 tuần. Ngoài điều trị dùng thuốc thì người bệnh cũng cần phải thay đổi các cái thói quen không tốt, những cái thói quen xấu ảnh hưởng đến cái ổ loét ở hành đại tràng như là rượu bia, đồ chua, đồ cay, những cái căng thẳng thần kinh.